Hello các nhà đầu tư nhé. Hiện tại thì em đang có một mảnh đất ở trục Hoàng Mái rất là đẹp anh chị ạ. Đây, lô đất này từ đây chạy ra đại lộ Thăng Long nó rơi khoảng tầm 150 m thôi. Đi ra đây là ra đại lộ Thăng Long anh chị ạ. Thì đây là trục chính của Hoàng Mái nha anh chị nhé. Đây, trục chính này. Thì em đang có một cái lô đất là 87,4 m này. Đây. Mặt tiền 6,5 m anh chị nhé. Đây, lô này. Đấy. Đây luôn ạ. Từ đây thì ra đại lộ Thăng Long khoảng 150 m thôi. Đấy, giá thì nhìn 4 tỷ anh chị ạ, rất là đẹp. Có thể xây nhà vườn rồi hay là xây căn hộ cho thuê được. Bởi vì đây là chạy ra đây là khu công nghệ cao rồi, rất là đẹp. Anh chị quan tâm thì có thể alo ngay cho em nhé. Cảm ơn các anh chị.